Tổng tài lần đầu tiên đi hát karaoke tay vịn, không ngờ lại nhìn thấy vợ mình làm việc ở đây. Hai người nhìn thấy nhau thì lập tức đứng hình. Vợ tổng tài nhìn thấy anh thì trực tiếp bỏ chạy, nhưng không ngờ lại bị đồng nghiệp giữ lại. Đồng nghiệp còn dặn dò rằng đó là một vị khách quý, phải hầu hạ cho tử tế. Lúc này tổng tài đi đến bên cạnh vợ mình, nhìn chằm chằm vào người vợ đã bỏ đi 5 năm. Anh không thể tin rằng người vợ đã lấy 3 triệu phí chia tay, bây giờ lại có cái kết như vậy. Nhưng vợ tổng tài không hề muốn giải thích với anh. Lịch tổng nói xong chưa? Nói xong rồi thì tôi sẽ bắt đầu công việc. Anh muốn hát hay là muốn nói chuyện? Khi nghe thấy câu nói này của vợ tổng tài vô cùng buồn cười. Anh tức giận yêu cầu vợ hãy quỳ xuống, sau đó uống hết rượu ở trên bàn. Ai ngờ vợ tổng tài không hề từ chối, ngược lại còn làm theo. Nhưng tổng tài cũng vì vậy mà càng tức giận hơn. Anh hất chai rượu trong tay của vợ xuống đất, sau đó lấy ra một xấp tiền trong túi, cố tình sỉ nhục vợ vứt xuống sàn giống như bố thí, để nhìn dáng vẻ nhặt từng đồng tiền một của vợ. Nhưng anh không hề biết rằng khi anh xảy ra tai nạn, mẹ chồng đã đuổi vợ mình ra khỏi nhà. Khi đó cô đang mang thai đứa con của anh. Hơn nữa bà còn cố ý nói rằng cô bỏ nhà ra đi. Điều này khiến cho tổng tài vô cùng hận vợ mình. Vợ tổng tài nghĩ rằng mình sẽ có thể sống bên con trai một cách yên ổn, nhưng không ngờ rằng đột nhiên con trai lại mắc bệnh máu trắng. Phí chữa trị vô cùng đắt đỏ. Vì không còn cách nào khác nên vợ tổng tài phải đến đây làm việc. Đi theo tôi. Anh làm gì đó? Không phải cô muốn có tiền sao? Tôi có tiền, chỉ cần hầu hạ tôi. Cô muốn bao nhiêu thì tôi đưa cô bấy nhiêu. Bỏ tôi ra, cô đã bán thân rồi, còn giả vờ gì nữa? Lịch Cảnh Châu, tôi không hèn hạ như anh nghĩ. Anh buông tôi ra. Anh Cảnh Châu. Thiên Thiên, là cậu à? Là bạn thân của cậu. 5 năm rồi chưa gặp, cậu cũng không liên lạc với mình. Mình lo cho cậu lắm đấy. Hai người, đúng rồi, bây giờ mình là vợ sắp cưới của anh Cảnh Châu. 2 tháng nữa là bọn mình sẽ kết hôn. Đến lúc đó cậu phải tới tham gia hôn lễ của bọn mình đấy nhé. Cậu phải làm phù dâu cho mình, được không? Vậy thì chúc hai người hạnh phúc. Mẹ ơi, sao mẹ còn chưa về? Tiểu Lê sợ lắm. Tiểu Lê đừng sợ, mẹ sẽ về ngay. Tô Thiên Thiên, cô đã có con rồi. Đúng, đây là con trai của tôi. Vậy mà cô đã có con rồi. Sao cô dám? Lịch Cảnh Châu, đứng trước mặt vợ sắp cưới mà lại nói chuyện về con cái của một người phụ nữ khác. Anh đúng là vô liêm sỉ. Anh Cảnh Châu, anh đừng trách Thiên Thiên. Tuy cô ấy là tình đầu của anh, nhưng hai người đã 5 năm không liên lạc rồi. Cô ấy có nhu cầu tìm một người đàn ông khác cũng là chuyện bình thường mà. Thằng đó là ai? Thằng đó là ai? Trịnh Gia Ni mới là vợ sắp cưới của anh. Anh Cảnh Châu, nếu anh thích trẻ con, chúng ta cũng có thể sinh mà. Em mới mua đồ lót mới, nhất định anh sẽ thích. Tô Thiên Thiên, cô thật bẩn. Anh Cảnh Châu, thật ra em cũng rất thích trẻ con. Không bằng tối nay để em ở bên anh đi. Lát nữa anh sẽ nói tài xế đưa em về. Anh Cảnh Châu, anh Cảnh Châu. Con đê tiện Tô Thiên Thiên, đã 5 năm rồi mà vẫn bám lấy anh Cảnh Châu. Tao phải khiến mày chết. Mẹ ơi. Tiểu Lê, sao mẹ lại khóc? Có phải bệnh của Tiểu Lê cần nhiều tiền lắm không? Không phải, mẹ kiếm được nhiều tiền lắm. Con nhìn đi, đây đều là tiền của mẹ. Vì vậy Tiểu Lê chắc chắn sẽ khỏi bệnh. Nhìn đứa bé này, cũng hơi giống mình. Năm nay cũng 4,5 tuổi rồi. Lẽ nào năm đó khi Thiên Thiên rời xa mình thì đã mang thai? Chú Vương, Tiểu Lê. Tiểu Lê, hôm nay mẹ con có việc bận nên không thể tới đón con. Chú đón con thay mẹ được không? Sao vậy, không thích chú tới đón con à? Thích, những bạn khác đều có ba, chỉ có mình con là chưa từng có ba. Chú Vương, con có thể gọi chú là ba được không? Đương nhiên là được rồi. Ba ơi, ba ơi, ơi. Đi thôi, ba đưa con đi mua khủng long. Được ạ. Tô Thiên Thiên,
cô đúng là đã có người đàn ông khác. Hôm nay bên A đến ký hợp đồng. Hạng mục này mọi người đều đã nỗ lực rất lâu rồi, nhất là Thiên Thiên. Đợi ký được hợp đồng, mọi người đều sẽ có thưởng. Vẫn còn đang kiểm tra hợp đồng à? Đã kiểm tra bao nhiêu lần rồi? Đề phòng ngoài ý muốn mà. Đợi ký được hợp đồng này, tôi sẽ cho cô cổ phần của công ty. Cảm ơn sếp. Đến rồi, khách đến rồi. Lịch tổng. Lịch tổng mời. Sao lại là anh ta? Lịch tổng, đây là hợp đồng của lần hợp tác này. Anh xem. Hợp đồng này tôi không ký. Chuyện này, Lịch tổng, chúng ta đã định sẵn với nhau rồi mà. Bởi vì cô ta. Lịch tổng, Thiên Thiên đến công ty làm việc 5 năm rồi. Thái độ làm việc và năng lực của cô ấy, mọi người đều nhìn thấy. Khách hàng cũng công nhận năng lực của cô ấy. Lịch tổng, trong chuyện này có phải có hiểu nhầm gì đó không? Hiểu nhầm? Công ty của ông cũng top 1 top 2 trong nước. Vậy mà lại có gái quán bar làm quản lý cấp cao. Đúng là Thiên Thiên đó, không thể giống đến vậy được. Không ngờ nhìn thì có vẻ chính trực, nhưng đời tư lại lộn xộn như vậy. Lịch tổng, nghĩ ra cách giải quyết chưa? Chuyện này, Lịch tổng, anh nói đúng. Công ty của chúng tôi không thể giữ loại người này. Tôi sẽ đuổi việc cô ta ngay. Cô còn đứng đó làm gì? Còn không nhanh cút đi. Tôi đến công ty 5 năm, luôn làm việc cực khổ. 90% hạng mục của công ty đều do tôi ký kết. Tôi làm như vậy cũng vì con tôi bị bệnh cần tiền gấp, anh không thể. Cô còn không nhanh cút đi, đừng ở đây làm chướng mắt Lịch tổng. Tôi xin anh, tôi thật sự rất cần công việc này. Cô điên à, tự nhiên quỳ xuống làm gì? Lịch tổng, cầu xin anh hãy cho tôi một cơ hội. Tôi thật sự rất cần công việc này, tôi xin anh, tôi thật sự rất cần công việc này. Đừng đặt bàn tay bẩn đó lên người tôi. Được, tôi đi. Lịch tổng, hợp đồng này, tôi đã nói rồi, hủy hợp đồng. Lịch tổng, đều là do cô nên hợp đồng này mới bị hủy, nhanh cút đi. Không phải chỉ là thú bông thôi sao? Em vui vậy sao? Đây là món quà đầu tiên anh tặng em đấy. Đúng là đồ ngốc. Tô Thiên Thiên, cô còn muốn tính cái gì nữa? Đến giờ mà cô còn giữ con gấu trúc này. Sao nào? Còn muốn quyến rũ tôi à? Nó chỉ là rác mà thôi. Chỉ là rác mà tôi vứt đi. Đây là món quà đầu tiên anh tặng em đấy. Tô Thiên Thiên, sao cô dám? Tô Thiên Thiên, tôi cho dù có nợ anh thì cũng đã trả hết rồi. Cả đời này tôi mong anh hãy tha cho tôi. Lịch tổng, hợp đồng này chúng ta vẫn ký theo kế hoạch chứ? Công ty của ông từ ngày hôm nay sẽ biến mất khỏi Giang Hải. Lịch tổng, tha cho chúng tôi. Lịch tổng. Tô Thiên Thiên, tôi cho dù có nợ anh thì cũng đã trả hết rồi. Cả đời này tôi mong anh hãy tha cho tôi. Không, Tô Thiên Thiên, tôi sẽ không bao giờ tha cho cô. Tiểu Lê. Xin hỏi cô là mẹ của Tô Tiểu Lê sao? Bệnh tình của cậu bé đột nhiên chuyển biến nặng hơn, bây giờ tình hình không ổn định. Bác sĩ, con tôi sao rồi? Con tôi sao rồi? Tình hình không ổn định, có thể nguy hiểm đến tính mạng bất cứ lúc nào. Cần lập tức thay tủy ngay. Bác sĩ, tôi cầu xin anh hãy cứu con tôi. Cầu xin anh hãy cứu con tôi. Cô đứng lên trước đã, chúng tôi đã kiểm tra tủy của cô rồi, không phù hợp. Chúng tôi sẽ cố gắng tìm tủy trong kho, nhưng không có nhiều hy vọng. Tốt nhất vẫn là tìm đến người thân của cậu bé để thử xem. Lịch Cảnh Châu, anh ra đây. Lịch Cảnh Châu, anh mở cửa ra. Lịch Cảnh Châu, anh mở cửa ra.
Lịch Cảnh Châu đâu? Tôi tới tìm Lịch Cảnh Châu, Lịch Cảnh Châu. Tô Thiên Thiên, cô đúng là mặt dày. Đã 5 năm trôi qua rồi, cô vẫn bám lấy Lịch Cảnh Châu. Cô không biết hai người không hợp mệnh sao? Rốt cuộc cô muốn hại anh ấy đến mức nào? Tôi không muốn nói nhiều với cô cút ra. Lịch Cảnh Châu, anh ra đây, tôi còn muốn tranh Lịch Cảnh Châu với tôi, đợi kiếp sau đi. Tôi cầu xin cô, cho tôi gặp Lịch Cảnh Châu đi, con tôi sắp chết rồi, sắp chết rồi. Tô Thiên Thiên, con cô sắp chết, có liên quan gì đến anh Cảnh Châu? Lẽ nào cô muốn anh Cảnh Châu đi tham gia tang lễ của con cô sao? Tiểu Lê là con của Lịch Cảnh Châu. Cô nói linh tinh cái gì? Các người đang nói gì? Anh Cảnh Châu, cô ta nói đứa bé đó là con của anh. Đây không phải là lừa đảo sao? Cảnh Châu, xin lỗi, tôi luôn không nói cho anh biết, Tiểu Lê là con ruột của anh. Nhưng bây giờ Tiểu Lê, Tô Thiên Thiên, tôi biết mấy năm nay cô nuôi con một mình vô cùng khó khăn, nhưng cô cũng không thể vì muốn trèo cao cho con nhận ba lung tung chứ. Tô Thiên Thiên, cô nói dối cũng có mức độ thôi chứ. Nếu như là nói dối thì ông trời sẽ phạt tôi, chết không yên thân. Lẽ nào thằng bé đó thật sự là con của anh Cảnh Châu? Cảnh Châu, sau khi chúng ta chia tay tôi mới biết mình mang thai. Tôi vốn muốn một mình nuôi con lớn, nhưng Tiểu Lê mắc bệnh máu trắng, cần phải ghép tủy, bác sĩ nói người thân có tỷ lệ ghép tủy thành công cao hơn. Tôi cầu xin anh đến bệnh viện kiểm tra đi, tôi xin anh. Nếu như tủy của người thân phù hợp, thì tại sao cô không đi tìm thằng đàn ông đó? Tại sao lại đến tìm tôi? Thằng đàn ông nào? Lịch Cảnh Châu, rốt cuộc phải làm gì anh mới tin tôi? Tôi tận mắt nhìn thấy con cô gọi thằng đàn ông đó là ba. Cô còn dám thể nó là con tôi? Tô Thiên Thiên, tôi đúng là xem thường độ vô liêm sỉ của cô đó.